Xin chào các bạn. Mình sẽ giới thiệu cho các bạn về phần mềm Dixion Power Factory phiên bản 15.2.7 và hướng dẫn cài đặt. Phần mềm này là một phần mềm đỡ của nước Đức, rất là mạnh về tính toán lưới điện, như đối với bài toán quy hoạch điện, thiết kế lưới điện, tính toán đấu nối nguồn thải vào lưới điện. Nó tương tự như là các chức năng cơ bản, tương tự như là PSI. Ở đây mình đang tiến hành cài đặt phần mềm version 32 bit và chạy trên hệ điều hành Windows 10. Sau khi tiến hành cài đặt xong phần mềm Dixion Power Factory 15.2.7, các bạn có thể chạy nó. Ở đây là phần mềm mình đã cài đặt sẵn trong một cái máy laptop khác. Đây là giao diện của phần mềm. Đối với phiên bản 15.2.7 này thì đã được tích hợp rất nhiều module tính toán mạnh và đa dạng, như là load flow, contingency analysis, phân tích đánh giá về độ tin cậy, trào lưu công suất tối ưu, tính toán cho các lưới phân phối, kể cả những tính toán như là ngắn mạch, tính toán ổn định động, tính toán về chất lượng điện năng và sóng hài, phân tích sóng hài, quasi dynamic simulation, phân tích về giá trị riêng và ổn định dao động bé, các phân tích về PV/QV, hoặc là phân tích về giới hạn truyền tải, phân tích về bảo vệ, tính toán bảo vệ dơ le và đánh giá các biến trạng thái. Phần mềm này cũng có cái giao diện rất là trực quan và đồ họa tốt, và module có thể phát triển giao tiếp được với MATLAB Simulink và lập các mô hình riêng của người dùng. Xin cảm ơn các bạn.